túi chống nước cho máy ảnh Bingo, một phụ kiện cần thiết cho các bạn thường xuyên dùng máy ảnh chụp ở biển. Vào mùa mưa, túi chống nước cho máy ảnh Bingo bảo vệ máy khỏi ướt, bụi hơi, nước muối. Ngoài ra, túi chống nước cho máy ảnh còn có thể mang đi chụp dưới nước, hồ bơi, sông suối. Chất liệu nhựa dẻo có thể cuộn lại hay bẻ nhiều hướng khác nhau để khi dùng túi mà vẫn thao tác chụp một cách đơn giản nhất. Túi máy ảnh chụp dưới nước Bingo có khóa chắc chắn, đảm bảo không bị bung khi vận động mạnh hoặc lặn sâu dưới nước. Trong bộ sản phẩm túi chống nước cho máy ảnh có sẵn một dây đeo cổ dài, có thể tùy chỉnh kích thước để phù hợp với mỗi người. Sản phẩm túi chống nước cho máy ảnh Bingo có 3 loại để bạn có thể lựa chọn: loại túi ống dài, loại túi ống ngắn và loại túi dành cho các máy mirrorless. Theo dõi nhiều hơn các clip bằng cách nhấn nút subscribe bên dưới các bạn nhé.